3 năm trước. Thiếu soái, cô tâm cơ khó lường, muốn hôn lễ thì tôi cho cô, mong cô về sau an phận thủ thường. Tâm cơ khó lường. Hôm xảy ra tai nạn xe, cô vội vàng lao ra cứu tôi, không phải là vì chờ đợi ngày hôm nay sao? Đừng tưởng cô biến thành kẻ què là tôi sẽ biết ơn cô. Thiếu soái, không phải như vậy. Thiếu soái, bệnh viện, thả tôi ra. Cô chính là Tiểu Đào Hồng, đứa phụ nữ đó sao? Các người rốt cuộc là ai? Các người muốn làm gì tôi? Tiểu Đào Hồng, vũ nữ. Thẩm Vãn Ngâm, vợ của Phó Bắc Tranh. Cái bụng cô chắc cũng được 3 tháng rồi chứ. Cũng may còn kịp phẫu thuật. Các người không được động vào tôi. Cô biết đứa bé trong bụng tôi, cha của nó là ai không? Của Phó Bắc Tranh, Phó thiếu soái. Nếu đứa con của tôi có chuyện gì, hắn sẽ không tha cho các người đâu. Phó thiếu soái, ở Giang Thành quả thật không ai không sợ hắn. Nhưng tôi với tư cách là vợ hắn, giúp hắn xử lý một tình nhân, chẳng lẽ không có tư cách sao? Vợ. Vậy cô không thể tự ý đưa tôi đến bệnh viện thế này. Tôi muốn gặp Phó Bắc Tranh, bỏ đứa bé này đi, cô sẽ được gặp hắn. Đứa bé này là của Phó Bắc Tranh. Nếu nó có mệnh hệ gì, Phó Bắc Tranh tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho cô đâu. Tôi chỉ muốn đứa bé này biến mất. Hậu quả không quan trọng. Cô tự mình giữ không được chồng, lại chút giận lên tôi. Khó trách hai người cưới nhau 3 năm rồi, hắn còn chưa từng chạm vào cô lấy một lần. Hôm nay tôi xem như đã rõ, cô căn bản không phải là đàn bà, đáng đời cô cả đời phải sống góa bộ. Cô nói đúng. Nhưng tôi là chính thất hắn cưới hỏi đàng hoàng, còn cô chỉ là một món đồ chơi mà thôi. Đàn bà của Phó Bắc Tranh có thể có vô số, nhưng chính thất của hắn chỉ có thể là tôi. Đem cô ta đi. Thẩm Vãn Ngâm, Phó Bắc Tranh, thiếu soái Giang Thành, tất cả dừng tay cho tôi. Cô làm trò đủ chưa? Tôi làm trò? Tôi đã từng nhắc nhở anh rồi. Anh ở bên ngoài trăng hoa tuyết nguyệt tôi mặc kệ, nhưng chuyện con cái tuyệt đối không thể giữ lại. Nếu anh đã không làm gì, vậy thì tôi đành phải ra tay thay anh vậy. Còn không mau đưa người đi. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Phó Bắc Tranh, đứa bé này của cô ta nhất định phải biến mất. Thẩm Vãn Ngâm, tôi ghét nhất là bị người khác uy hiếp. Anh làm gì vậy? Anh muốn làm gì? Cô dám đưa đàn bà của ta đến đây, tôi cũng cho cô nếm thử cảm giác này. Phó Bắc Tranh,
Anh làm nhục tôi còn chưa đủ sao? Năm đó nếu không phải vì cứu anh, chân tôi có bị phế sao? Cô cứu tôi cưới cô. Vị trí phó phu nhân mãi mãi là của cô, còn chưa đủ sao? Không đủ. 3 năm nay, bên ngoài người ta tôn kính tôi là thiếu soái phu nhân, nhưng sau lưng đều âm thầm cười nhạo là một người vợ bị thất sủng. Phó Bắc Tranh, chẳng lẽ anh đối với tôi không có một chút tình yêu nào sao? Yêu. Cô đúng là phó phu nhân thật, nhưng tôi muốn làm gì? Cô không có tư cách quản. Vậy anh chẳng bằng lấy mạng tôi luôn đi. Những năm nay, những nữ nhân bên cạnh anh chế giễu tôi thế nào, lăng mạ tôi cũng không sao, nhưng tôi tuyệt đối không chấp nhận được một vũ nữ sinh con cho anh. Thể diện của phó gia và thẩm gia anh không cần, tôi vẫn cần. Tôi nói lại lần nữa, tôi Phó Bắc Tranh muốn làm gì, muốn ai sinh con cho tôi, cô đều không có tư cách quản. Nếu anh chỉ muốn một đứa con, tôi có thể sinh. Con, cô sinh ra được sao? 3 năm nay anh chưa từng chạm vào tôi. Sao anh biết tôi không thể? Anh làm gì vậy? Cho dù tôi muốn cô có em bé, nhưng chân cô có cảm giác sao? Loại người như cô, tôi không có một chút hứng thú nào. Thẩm Vãn Ngâm, những năm nay cô làm rất tốt. Những thứ cô nên có sẽ không thiếu đâu. Thì ra anh cưới tôi chỉ là thương hại tôi. Thiếu soái Sở Tấn, Phó Quang thiếu soái, cửa có rất nhiều ký giả. Tiểu Đào Hồng tiểu thư, nhìn bên này. Thật lòng chúc mừng cô. Mọi người đoán xem là trai hay gái đây? Tôi đoán nhất định là con trai. Tôi cũng nghĩ vậy, phải không? Thật tốt, đúng vậy. Vào ngày mai cả nước sẽ biết. Tiểu Đào Hồng có đứa con đầu lòng của anh. Trưởng tử của Phó thiếu soái, thế mà lại là con của một vũ nữ. Điều này sẽ trở thành trò cười lố bịch nhất năm nay. Phó phu nhân bị người ta cười nhạo còn ít sao? Cục diện hôm nay đều là do cô tự chuốc lấy. Nếu không phải cô đưa cô ta đến bệnh viện, cũng sẽ không khiến mọi người đều biết. Đúng vậy. Từ lúc bắt đầu tôi đã là một trò cười. Vậy thì sao? Thiếu soái bây giờ định làm thế nào? Sở Tấn có tung tin tức ra. Ta và Tiểu Đào Hồng không bao lâu nữa sẽ tổ chức hôn lễ. Vâng. Anh thật sự muốn cưới một vũ nữ sao? Sự việc đến nước này, cô còn có cách nào tốt hơn sao? Năm ngày sau, cạn ly nào. Phải đó. Chúc mừng. Tỷ ơi, muội cứ tưởng tỷ không chịu đến chứ. Nếu tỷ đã đến rồi, chắc hẳn là nhận muội này rồi. Về sau, chúng ta phải cùng nhau hầu hạ thiếu soái thật tốt nha. Nhưng mà tỷ và thiếu soái, thời gian ở riêng với nhau không còn nhiều nữa. Biết đâu về khoản sinh con đẻ cái, muội có thể chỉ điểm cho tỷ đôi chút đấy. Nếu đã đến rồi, thì để Tiểu Đào Hồng kính cô một chén trà vậy. Bụng cô ấy lớn rồi, không tiện quỳ xuống cho cô. Ngươi muốn cưới cô ta cản không được. Cho dù ta có mất mạng, ngươi cũng chẳng thèm quan tâm. Phó Bắc Tranh, 3 năm nay ta đã chịu đựng đủ sự thất vọng vô tận rồi. Bây giờ đường ai nấy đi. Ly hôn đi. Ngươi có muốn xem thử hôm nay là ngày gì không? Ngươi đang giận dỗi gì vậy? Năm xưa là thẩm gia ép ngươi cưới ta, bây giờ ta bằng lòng trả lại tự do cho ngươi. Chẳng lẽ Phó thiếu soái không nên cảm kích với ta sao? Ngươi muốn cưới thì cưới, muốn ly hôn với ta thì ly hôn, thật không coi ta ra gì. Ngươi biết thẩm gia hiện tại việc buôn bán dựa vào ta giúp đỡ không?
Thẩm đại tiểu thư, ngươi có chí không muốn làm kẻ vô dụng. Có từng nghĩ qua, nếu cha mẹ ngươi không còn việc làm buôn bán thì sao có thể sống ở Giang Thành được chứ? Phó Bắc Tranh, ngươi dám động đến họ thử xem. Nếu họ vẫn là nhạc phụ nhạc mẫu của ta tự khắc sẽ cung phụng tiền bạc cho họ. Nếu không phải, tại sao ta phải quan tâm đến mạng sống của họ? Hôm nay là ngày vui của mọi người. Không ngờ phu nhân vui quá, uống nhiều thêm vài chén, lại nói ra mấy lời hồ đồ, khiến mọi người chê cười rồi. Sở Tấn, đưa phu nhân về dinh thự phó. Dạ. Phó Bắc Tranh, chàng không chịu ly hôn với thiếp, chẳng qua là sợ mang tiếng bỏ rơi chính thất thôi. Còn Thẩm gia đối với chàng cũng còn giá trị lợi dụng mà thôi. Nếu giữa chàng và thiếp chỉ là một cuộc giao dịch lạnh lùng, vậy thì sau này thiếp cũng không cần phải là một phó phu nhân hiểu chuyện nữa. Từ khi nhị phu nhân gả cho thiếu soái, phu nhân đã khỏi bệnh rồi. Lần này trực tiếp từ nửa đêm đã bắt đầu sốt, thật sự làm ta mệt lả người. Nếu nhị phu nhân thật sự sinh con trai, dinh thự phó này phải do cô ấy làm chủ chứ. Nếu không, chúng ta tìm cơ hội thể hiện trước mặt nhị phu nhân, nghĩ cách lấy lòng bà ấy. Nếu đã thấy chăm sóc phu nhân vất vả thì cút khỏi dinh thự phó. Thiếu soái, ngài phạt tôi thế nào cũng được, xin đừng đuổi tôi đi. Dù thân thể cô ấy có yếu ớt đến đâu, cũng không đến lượt người ngoài nói lung tung. Sau này nếu ai còn dám bàn tán về cô ấy thì coi chừng cái đầu của các người. To tiếng thế, ở trong tôi cũng nghe thấy. Họ là người chăm sóc tôi còn chưa lên tiếng. Anh nổi giận làm gì? Sự dung túng của cô chỉ khiến họ càng được nước làm tới. Họ nói như vậy chẳng phải đều do anh gây ra sao? Vậy nên tôi không cần anh giả nhân giả nghĩa giúp tôi. Tôi đã nói trước đây rồi, tôi không cần anh thương hại. Nếu anh thật lòng tốt với tôi thì nên nhanh chóng nghĩ cách chữa khỏi chân cho tôi. Được, chiều nay tôi sẽ đưa em đi bệnh viện chữa chân. Mong rằng chính đỉnh ca của em thật sự như lời em nói, y thuật cao minh. Anh ấy đã nói anh ấy nhất định sẽ chữa khỏi chân cho tôi. Đứng lại. Tiểu Vãn, Vãn Ngâm, cứu tôi với. Cô nói gì đi chứ? Thẩm Vãn Ngâm ơi, Thẩm Vãn Ngâm, cố gắng lên. Đã tỉnh rồi thì hãy nghỉ ngơi cho khỏe. Là anh đã cứu tôi. Phó Bắc Tranh, cảm ơn anh. Điều tra được chưa? Thiếu soái, thuộc hạ vô dụng. Chiếc xe tấn công ngài và phu nhân tôi không điều tra ra. Tuy nhiên cái gì? Tuy nhiên, chiếc xe đó được mua dưới danh nghĩa Tiểu Đào Hồng. Người tên gián điệp này gan to thật đấy, dám mua chuộc người của ta làm chuyện này. Nếu Phó Bắc Tranh phát hiện ra thân phận của ngươi, Lưu đại sư sẽ không tha cho người đâu. Ta đã bảo ngươi đi giúp ta xử lý Thẩm Vãn Ngâm, ngươi cứ lẩn lỡ mãi, ta đành phải tự mình ra tay. Ngươi tưởng xử lý cô ta dễ lắm sao?
Ta cảnh cáo ngươi, nếu ngươi còn dám phá hoại chuyện của ta thì khỏi cần mạng của ngươi nữa. Được thôi, cùng lắm thì cùng xuống địa ngục chung. Giang Thành ngươi cũng đừng ở nữa. Nếu ngươi không muốn thân phận bại lộ thì mau đi giải quyết Thẩm Vãn Ngâm. Ta chỉ cho ngươi 7 ngày. Một quân cờ nhỏ nhoi còn dám uy hiếp ta. Tiểu Đào Hồng ơi Tiểu Đào Hồng, ta thấy ngươi nên đi chôn cùng Thẩm Vãn Ngâm đi. Cô đến làm gì? Tôi chỉ đến thăm tỷ tỷ. Từ sau tai nạn lần trước, tỷ tỷ đã mấy ngày nay không ra ngoài rồi. Tôi sợ tỷ tỷ ở nhà bức bối quá, nên tôi đã nhờ người kiếm được vé xem buổi diễn đầu tiên của Liễu Mộng, muốn mời tỷ tỷ cùng đi xem. Muội cũng thấy rồi đấy, thân thể ta vẫn chưa hoàn toàn bình phục. Huống chi ta cũng không có thời gian rảnh rỗi đi xem minh tinh gì đó với muội. Xem ra tỷ tỷ vẫn chưa biết, Liễu Mộng này trên báo thường xuyên nổi lên tin đồn tình ái của cô ta với thiếu soái. Tôi nghe nói thiếu soái đã đồng ý sẽ đi xem rồi. Không biết tỷ tỷ có thể cùng tôi đi xem không nhỉ? Tôi thì nhớ mãi chuyện hắn cứu tôi lần trước, còn phó thiếu soái thì đa tình khắp nơi. Nhìn ảnh thì thấy xinh đẹp đấy, nhưng không biết người thật thế nào. Sân khấu. Tỷ tỷ có phải đang lo lắng thiếu soái sẽ bị Liễu Mộng mê hoặc nên mới đến đây không? Tính tình Phó Bắc Tranh thế nào thì ngươi và ta đều rõ cả. Đàn bà trong mắt hắn căn bản chẳng là gì. Trong lòng hắn chỉ có địa vị của hắn và Giang Thành thôi. Quả nhiên là tỷ tỷ. Nhìn thiếu soái rõ ràng như vậy, nhưng tôi cũng thấy tiếc cho tỷ tỷ. Tâm tư tỷ tỷ dành cho thiếu soái những ngày qua tôi đều thấy rõ. Chỉ là thiếu soái không phải người tình cảm, không thể báo đáp tỷ tỷ được gì đâu. Tiểu Đào Hồng, muội có biết mình đang nói những lời ngu ngốc gì không? Ta gả cho hắn 3 năm rồi, chẳng lẽ muội hiểu hắn hơn ta sao? Đã đến rồi thì xem kịch cho đàng hoàng. Đây không phải dinh thự phó. Tất cả chú ý. Thiếu soái cứ tự xem đi. Ở đây ngột ngạt quá, tôi ra hóng gió một chút. Tỷ tỷ ở đây không quen biết ai, tôi vẫn nên đi cùng tỷ ấy. The film was translated and narrated by M Media. Thiếu soái, người của chúng ta theo dõi Tiểu Đào Hồng, tin tức nhận được chắc chắn không sai. Sân khấu đã sắp xếp xong chưa? Tất cả đều đã chuẩn bị ổn thỏa. Phía phu nhân cũng đã phái người bảo vệ riêng. Vì hôm nay chúng ta đã chuẩn bị hơn nửa năm rồi. Lần này nhất định phải tóm gọn lũ gián điệp này, một lưới bắt hết. Tại sao ngươi vẫn chưa ra tay? Ta cảnh cáo ngươi, nếu tối nay Thẩm Vãn Ngâm còn sống trở về dinh thự phó, tất cả những việc làm ăn của ngươi ta sẽ vạch trần hết. Bên cạnh Thẩm Vãn Ngâm có người bảo vệ, tôi không có cơ hội ra tay. Hay là cô dụ cô ta lại đây? Trước đó đã nói rồi, tối nay ta không tham gia. Nếu Phó Bắc Tranh phát hiện ra những dấu vết đó thì ta cũng không sống nổi. Tiểu Đào Hồng, Phượng Hoàng muốn bay lên cành cao, nào có dễ như vậy. Người dụ cô ta lại đây, chuyện còn lại ta thay người đi làm. Thiếu soái gặp nguy hiểm. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Ngươi trước đây nghi ngờ ta là gián điệp, ta thừa nhận ta chính là người của người khác, phải đến bên cạnh Phó Bắc Tranh thám thính tin tức. Tối nay bọn họ sẽ ở rạp hát ra tay với Phó Bắc Tranh. Vậy sao ngươi không tự mình báo cho hắn biết tin này? Ngươi hiểu Phó Bắc Tranh mà. Nếu để hắn biết thân phận của ta, có thể ta không muốn con vừa sinh ra đã không có cha.
Ta hối hận vì đã giúp bọn họ làm việc này rồi. Thẩm Vãn Ngâm, hiện giờ chỉ có ngươi mới có thể cứu Phó Bắc Tranh. Ngươi muốn ta giúp ngươi làm gì? Đưa cái này cho hắn, báo cho hắn biết có nguy hiểm. Phu nhân, người làm sao vậy? Đưa cái này cho thiếu soái, nhất định phải nhanh. Vâng. Phó Bắc Tranh, hy vọng vẫn còn kịp. Tiểu Đào Hồng, ngoan ngoãn làm quân cờ không tốt sao? Cứ muốn làm. Thiếu soái phu nhân, người cũng không nghĩ xem bản thân có cái mạng đó không? Nhưng mà ngươi ở bên cạnh Phó Bắc Tranh hưởng phúc lâu như vậy cũng đủ rồi. Bây giờ lại có Thẩm Vãn Ngâm bị kéo theo làm người thế mạng. The film was translated and narrated by M Media. Đi điều tra Tiểu Đào Hồng. Vãn Ngâm, Phó Bắc Tranh, Tiểu Đào Hồng. Không phải tôi. Phó Bắc Tranh, không phải tôi. Nói cho tôi biết đã xảy ra chuyện gì. Tôi nói tôi cái gì cũng không biết. Anh tin không? Tôi tin cô. Có tôi ở đây, không ai dám động đến cô. Giang Thành này, lời của tôi là quyết định. Thiếu soái, có chuyện không hay rồi. Sáng sớm, ký giả đã vây quanh dinh thự chờ phu nhân. Phu nhân vì không muốn liên lụy ngươi, đã tự mình đến nhà Giang Thành Bắc. Lập tức phái xe đến nhà Giang Thành Bắc. Vâng. Nhà Giang Thành Bắc, cô đang làm cái gì vậy? Ra đây về với tôi. Chỉ như vậy mới có thể khiến đám người ngoài ngậm miệng lại. Nếu tôi đã bị vu oan, vậy sớm muộn gì tôi cũng sẽ rời khỏi đây. Phó Bắc Tranh, ta đã suy nghĩ kỹ rồi. Nếu chàng tin ta trong sạch, vậy thì chàng hãy thay ta tìm ra hung thủ thật sự để minh oan. Nàng không biết trong ngục tù này đáng sợ đến mức nào mà dám to gan như vậy. Chỉ cần nàng muốn, ta có thể khiến bọn họ câm miệng. Diện mạo chàng bây giờ còn đáng sợ hơn cả ngục tù này. Thôi được rồi, ta đến đây là biện pháp tốt nhất hiện tại. Bây giờ đã rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Ta không có gì phải sợ. Những gì ta có thể làm đều đã làm rồi. Phần còn lại là tùy vào thiếu soái. Nàng đợi ta, ta nhất định sẽ giúp nàng rửa sạch tội danh. Phó Bắc Tranh, chàng nhất định phải đến. The film was translated and narrated by Thẩm tiểu M thư, Media. ngươi là ai? Thẩm tiểu thư đừng lo lắng, tôi sẽ không làm hại cô. Tôi đến chỉ muốn nói với cô rằng cô sẽ sớm được ra tù. Ngươi có ý gì? Thẩm tiểu thư còn chưa biết sao? Vào đêm cô bị bắt giam, có người đã gửi cho thẩm gia một bức thư. Trong thư nói rằng chỉ cần giao ra 500 thỏi vàng thì sẽ giao nộp kẻ đã hãm hại Tiểu Đào Hồng. Hiện giờ thẩm gia và Úc gia đã gom đủ 500 thỏi vàng và giao cho đối phương rồi. E rằng thẩm tiểu thư sẽ sớm được ra khỏi tù. Không biết thẩm tiểu thư có muốn biết kẻ đứng sau giật dây tất cả mọi chuyện hay không? Hay nói cách khác, thẩm tiểu thư không tò mò vì sao phó thiếu soái lại yêu một vũ nữ, thậm chí còn để cô ta mang thai. Ngươi có gì thì nói thẳng,
Ta không rảnh chơi trò nửa vời. Thẩm tiểu thư, sau khi xem qua tài liệu này, mọi chuyện sẽ rõ ràng. Hoặc Thẩm tiểu thư sẽ hối hận vì sao lại quen biết Phó Bắc Tranh. Về nhà với ta. Phó Bắc Tranh, chàng có một câu nào thật lòng với ta không? Phó Bắc Tranh, sự việc đến nước này rồi, chàng có thể đừng lừa gạt ta nữa được không? Mấy ngày nay ta rất mệt vì vụ án của nàng. Mấy ngày nay ta đều không được nghỉ ngơi. Có chuyện gì thì ngày mai hãy nói. Vụ án của ta sao? Rốt cuộc đây là vụ án của ta hay là âm mưu của chàng? Đứa bé trong bụng Tiểu Đào Hồng căn bản không phải của chàng. Vì kế hoạch của chàng, cho dù là hủy hoại ta, hủy hoại Thẩm gia, chàng cũng không quan tâm đúng không? Ai nói cho nàng biết chuyện này? Ai nói với ta không quan trọng? Phó Bắc Tranh, tại sao? Sao lại đối xử với ta như vậy? Chàng đã sớm biết Tiểu Đào Hồng là gián điệp, vậy nên chàng cố ý để cô ta tưởng mình mang thai con của chàng. Cả việc mỗi lần cô ta có được những thông tin đều là giả, tất cả đều là kế hoạch của anh. Anh chỉ muốn lợi dụng tôi để trừ khử cô ta. Phó Bắc Tranh, cuộc đời của anh không thể có vết nhơ, còn tôi chính là quân cờ, anh có thể hy sinh đúng không? Tôi sẽ bồi thường cho cô. Anh là một tên khốn hèn hạ. Hiện tại Thẩm gia còn có ích với anh lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy. Tôi sẽ bồi thường cho cô. Cô muốn có con, tôi cho cô. Như vậy không tốt sao? Phó Bắc Tranh, tôi rốt cuộc là gì trong lòng anh? Là một trò hề sao? Sắc mặt nàng kém thế này. Lễ tế lần này, nàng đừng đi nữa. Dù sao cũng chỉ là làm cho người sống xem. Mục đích là để thu phục lòng người. Chẳng có ý nghĩa gì. Chỉ là lễ tế thôi mà. Sẽ không mệt mỏi đến ngã quỵ đâu. Hơn nữa, đi tế ông nội mà, con dâu lại vắng mặt thì ra thể thống gì? Chuyện lần trước không phải như nàng nghĩ đâu. Không cần nói nữa. Bao nhiêu năm qua ta thất vọng về chàng còn ít sao? Cũng chẳng kém gì lần này. Năm đó chàng cưới ta, nhất định là rất không cam lòng phải không? Một bên là sự ép buộc của Thẩm gia, một bên là Phó gia đang trong tình thế nguy cấp. Cho nên chàng mới ghét ta như vậy. Chuyện đã qua rồi, đừng suy nghĩ lung tung nữa. Cưới nàng tuy là bị ép buộc, nếu không thể hòa ly, vậy thì cứ hòa thuận chung sống đi. Anh em, hành động lần này thập tử nhất sinh. Vương Hải, thủ lĩnh đảng nổi loạn. Mọi người phải chuẩn bị tâm lý cho tốt. Chúng tôi không sợ đánh đổi mạng sống để hoàn thành nhiệm vụ. Tốt, chúng ta đã đợi ở Giang Thành 1 năm rồi, chỉ vì ngày hôm nay. Lát nữa hãy mai phục cho tốt. Chủ yếu là nắm bắt thời cơ, nhất định phải một kích tất chúng. Chỉ cần thừa dịp bọn chúng làm lễ tế, lấy mạng Phó Bắc Tranh, Giang Thành chắc chắn sẽ đại loạn. Đừng sợ, loại ám sát này quá quen rồi, sẽ nhanh chóng giải quyết thôi. Thiếu soái, tất cả mọi người đã bị khống chế rồi, không biết tự lượng sức mình. Nơi này không an toàn. Trước tiên đưa nàng về dinh thự phó, những chuyện còn lại ta sẽ xử lý. Thẩm Vãn Ngâm. Vãn Ngâm,
Nàng không được xảy ra chuyện gì. Nàng còn chưa trả thù được mà, sao nàng có thể mất được? Còn Thẩm gia nữa, nàng nhất định phải sống, nếu không ta sẽ cho bọn họ cút hết. Thẩm Vãn Ngâm, nàng phải sống cho ta. Nàng không thể cứ vậy mà ra đi. Phòng cấp cứu. Thẩm Vãn Ngâm, nàng không thể mất mạng. Ta không muốn nàng mất mạng. Phó Bắc Tranh, ngươi nói cho ta biết Tiểu Vãn rốt cuộc là thế nào? Tại sao nàng ấy lại bị đưa vào phòng phẫu thuật mà ngươi lại bình an vô sự đứng ở đây? Nàng ấy không phải là thê tử của ngươi sao? Tại sao ngươi lại không bảo vệ nàng ấy cho tốt? Nàng ấy sẽ không sao hết. Nếu nàng ấy có mệnh hệ gì, ta sẽ lấy mạng ta để đền. Phó Bắc Tranh, ngươi căn bản là không xứng có được tình yêu của Tiểu Vãn. Thế nào rồi? Hiện giờ bệnh nhân mất máu nghiêm trọng, cần phải truyền máu gấp. Ai trong số các vị là nhóm máu O? Tôi, lấy máu của tôi đi. Bệnh viện vừa gọi điện tới. Ta cứ tưởng muội không tỉnh lại được nữa. Vậy chẳng phải tốt lắm sao? Như vậy huynh có thể cưới vợ ba rồi. Thẩm Vãn Ngâm, rốt cuộc là ai cho muội lá gan trong tình huống đó đỡ đạn cho ta? Muội không cần mạng nữa sao? Muội tưởng muội mất mạng ta sẽ không cưới người phụ nữ khác sao? Ta biết huynh sẽ làm vậy. Thiếu soái luôn đặt lợi ích lên hàng đầu mà. Thẩm Vãn Ngâm, từ nhỏ đến lớn, ta chỉ biết kẻ mạnh là vua. Đồng tình, thương hại, cho đến tình thân ái tình, đối với ta đều là thứ vô dụng. Cho đến khi gặp muội, những điều này mới dần dần thay đổi. 3 năm trước, muội vì cứu ta mà mất đi đôi chân, lần này lại suýt mất mạng. Cho dù ta có không hiểu ái tình là gì, nhưng nhìn thấy những gì muội làm cho ta cũng hiểu rồi. Hôm nay ta xin thề, về sau ta sẽ học cách yêu thương muội. Muội có bằng lòng yêu ta không? Ta không bằng lòng. Tại sao? Trước đây là ta không hiểu rõ lòng mình, không đáp lại nàng. Bây giờ ta đã hiểu rõ lòng mình rồi. Kể từ khi ta quyết định hòa ly với huynh, ta không còn là người phụ nữ trong phủ họ Phó, chỉ biết chờ huynh quay đầu lại nữa rồi. Giờ đây ta muốn sống cho chính mình. Sau khi xuất viện, ta sẽ dọn về nhà họ Thẩm ở. Cho đến khi huynh đồng ý hòa ly, ta sẽ luôn ở nhà họ Thẩm. Phu nhân, cô bé này nói cô ta là người của thiếu soái. Ngươi ngẩng đầu lên. Ngươi nói ngươi là người của Phó Bắc Tranh. Ý gì? Tôi tên là Tống Tiểu Thuyền, là hàng xóm cũ của Tiểu Tranh ca. Nay nhà gặp nạn. Tôi nghe nói Tiểu Tranh ca ở Giang Thành làm thiếu soái. Tôi thật sự không còn nơi nào để đi, nên đã trốn từ Cẩm Châu đến đây. Phu nhân, xin người hãy giữ tôi lại. Ta đã gặp Tống Tiểu Thuyền rồi. Sau này cứ để cô ta ở tại dinh thự phó đi. Được thôi. Đã rõ. Muội chẳng lẽ không có gì muốn hỏi ta sao? Muội đối với thân phận của cô ta không chút nào tò mò sao? Cả Giang Thành này đều là của Phó thiếu soái. Chàng muốn làm gì thì đều được hết.
Thẩm Vãn Ngâm, lúc trước muội kích động như vậy, muốn trừ khử Tiểu Đào Hồng. Bây giờ tại sao một chút phản ứng cũng không có? Phó Bắc Tranh, tôi mệt rồi. Giờ tôi chỉ muốn tiếp quản Thẩm gia cho tốt. Học hành kinh doanh cho đàng hoàng. Tôi thật sự không còn sức so đo với anh. Đây là Tiểu Đào Hồng thứ mấy. Sau này anh muốn làm gì thì làm đi. Đây là lời em nói đấy. Phu nhân, tôi có thể đi cùng cô đến bệnh viện không? Tiểu Tranh ca nói hôm nay cô đi tái khám. Anh ấy bận, không có thời gian đi cùng cô. Tôi có thời gian. Cứ coi như là tôi muốn cảm ơn phu nhân đã cho tôi ở lại dinh thự phó. Nếu cô muốn đi thì cùng đi với tôi thôi. Thanh Nhi, cô hãy đem món quà mua cho mẹ ta ở trong phòng ta đến Thẩm phủ. Vâng, phu nhân. Tiểu Thuyên, trên thế gian này chỉ còn hai chị em chúng ta nương tựa lẫn nhau mà sống. Muội nhất định phải giúp tỷ giành lại Tranh ca từ tay con tiện nhân Thẩm Vãn Ngâm đó. Tỷ, muội phải giúp tỷ thế nào? Ta muốn muội đến phó gia tiếp cận Thẩm Vãn Ngâm. Phu nhân, khám tổng quát chúng tôi đã sắp xếp xong rồi. Vậy giờ tôi đưa cô qua nhé. Tiểu Thuyên, chúng ta. Tống Tiểu Thuyên đâu? Cô ta đi đâu rồi? Tỷ nói, người ở lầu 4 là tiểu phu nhân của Tiểu Tranh ca. Người nham hiểm độc ác. Nhưng tai nạn lần trước đã khiến cô ta hôn mê. Giờ tỷ bảo tôi đưa lọ thuốc này cho y tá thay thuốc. Không biết tỷ muốn làm gì nữa. Tiểu Tranh ca, không phải cô đi cùng phu nhân khám sức khỏe sao? Sao cô lại ở đây? Tôi... Thiếu soái, đây là gì? Tôi không biết gì cả, Tiểu Tranh ca. Là tỷ bảo tôi đưa lọ thuốc này lén cho y tá thay thuốc. Thiếu soái, hay là để tôi hỏi Tiểu Thuyền cô nương, rốt cuộc là chuyện gì đi? Nếu có người muốn hại Tiểu Đào Hồng, anh nghĩ sẽ tìm một đứa con gái chẳng hiểu chuyện gì để làm việc này sao? Rủi ro có phải quá lớn không? Ý của thiếu soái là mục tiêu của đối phương căn bản không phải là Tiểu Đào Hồng. Đi điều tra. Mau đi xem phu nhân hiện đang ở đâu. Tập hợp binh lực gần bệnh viện. Lập tức đi bảo vệ phu nhân. Các người là ai? Các người muốn làm gì? Nếu là muốn tiền thì cứ ra giá, tôi trả gấp đôi cho. Thật đáng tiếc, sếp của chúng tôi không cần tiền, mà muốn cho phó phu nhân cô sống không yên ổn. Tôi nhớ tôi không có thủ oán sâu nặng với ai cả. Sếp của các người rốt cuộc là ai? Hận ta đến vậy sao? Phu nhân quả là lợi hại. Đến nước này rồi mà vẫn chưa quên moi móc lời tôi. Tôi khuyên cô tốt nhất nên giữ sức, nếu không lát nữa sẽ mệt lắm. Các người đã biết tôi là phu nhân của Phó Bắc Tranh mà không sợ hắn biết được, sẽ băm các người ra thành trăm mảnh sao? Có lẽ chính vì biết cô là phu nhân của Phó Bắc Tranh mà sếp nhà chúng tôi mới muốn cô sống không yên ổn đấy. Phu nhân, nghe nói cô lấy Phó Bắc Tranh đã 3 năm mà hắn ta chán ghét đến mức không muốn động vào cô. Thật đáng tiếc. Nhưng không sao, mấy anh em chúng tôi nhất định sẽ cho cô nếm trải niềm vui của nữ nhân, hầu hạ cô thật thoải mái.
Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Sao giờ anh mới đến? Về dinh thự phó, tìm cho tôi vị lương y giỏi nhất. Em tỉnh rồi. Tôi cứ tưởng tôi không còn được gặp lại anh nữa. Là tôi đến muộn. Tôi biết tôi đã khiến cuộc đời thiếu soái có vết nhơ. Thẩm Vãn Ngâm, em có biết em đang nói gì không? Tôi không còn có thể làm thiếu soái phu nhân của anh nữa rồi. Tôi đã bị người ta làm nhục. Người ngoài sẽ chỉ nói tôi là người đàn bà không còn trong sạch. Nếu bây giờ anh ly hôn tôi, người ngoài sẽ hiểu cho anh. Nếu em còn dám lấy lý do này để rời xa tôi tuyệt đối không đồng ý. Tất cả những gì anh có bây giờ đều đến một cách không dễ dàng. Thẩm Vãn Ngâm, Tôi yêu em. Chúng ta còn có mấy chục năm sau này. Cả đời cũng đừng hòng trốn thoát khỏi người tôi. Dù em có tạm thời sa vào vũng bùn, em vẫn là người vợ duy nhất của Phó Bắc Tranh tôi. Phó Bắc Tranh tái hôn với em, cả Giang Thành đều biết cả rồi. Có phải hắn lại dùng nhà họ Thẩm để ép em không? Nói cho tôi biết, tôi có thể giúp em. Không phải. Không phải đâu. Chính Đình ca ca, trước khi tôi bị bắt cóc, thật sự đã quyết tâm rời xa anh ấy. Nhưng hôm đó tôi tỉnh lại, nhìn thấy anh ấy đầu tiên. Khoảnh khắc đó tôi cảm thấy những điều mà tôi từng cố chấp đều không còn quan trọng nữa. Chính Đình ca ca, trải qua 3 lần sinh tử, tôi mới nhận ra tôi thật sự không thể rời xa anh ấy. Tiểu Vãn, bây giờ trong lòng anh ấy có em, vậy còn tương lai thì sao? Tương lai của tôi và Tiểu Vãn là cả đời. Tôi thấy hôm nay trị liệu cũng gần xong rồi. Để tránh người ta nói xấu tôi đưa Tiểu Vãn về phòng trước. Juliet ghê. Vừa rồi ai nói không thể rời xa tôi? Tiểu Vãn, tiếp theo tôi phải rời Giang Thành một chuyến. Đợi tôi quay lại, chúng ta sẽ tổ chức hôn lễ. Chuyện này là sao? Lúc đi không phải vẫn còn khỏe mạnh sao? Phu nhân, hãy trách phạt tôi. Vốn dĩ mọi chuyện đều rất thuận lợi, ai ngờ lại gặp mai phục. Tất cả đều là tại tôi, thiếu soái vì cứu tôi mới ra nông nỗi này. Bây giờ không phải lúc tự trách. Ngươi tìm cho ta vị bác sĩ giỏi nhất Giang Thành đến đây, nhanh lên. Bác sĩ. Phó Bắc Tranh,
Chuyện gì thế này? Chàng đã hứa với thiếp sẽ bình an trở về gặp thiếp mà. Sao chàng lại ra nông nỗi này? Chúng ta đã khó khăn lắm mới đến được ngày hôm nay. Thiếp đợi chàng 3 năm rồi. Phó Bắc Tranh, sao chàng nỡ bỏ thiếp một mình nữa? Tỉnh lại đi. Chàng tỉnh lại đi được không? Tranh ca, muội muốn gặp huynh. Phu nhân, có một vị phu nhân đến cổng. Bà ấy nói là mẫu thân của thiếu soái. Mau mời vào. Vâng. Mạnh Mẫn Quân, mẹ của Phó Bắc Tranh. Vị này chính là mẫu thân của Phó Bắc Tranh. Thần sắc quả có vài phần giống nhau. Mẫu. Thưa mẫu thân, mẫu thân vất vả đường xa rồi, mời mẫu thân dùng trà. Con dâu kiểu gì mà cho ta uống thứ này là sao? Thật ngại quá, con không biết mẫu thân sẽ đến nên chưa kịp chuẩn bị. Mong mẫu thân lượng thứ. Còn biết giả vờ giả vịt, khó trách được con trai ta thích. Ta khuyên cô nên sớm bỏ cái hy vọng đó đi. Ta sẽ không bao giờ thừa nhận đứa con dâu tàn phế này. Mẫu thân, người nên biết thiếu soái rất yêu thương và chiều chuộng con. Nên dù mẫu thân nghĩ thế nào thì chỉ cần chàng chưa hiu con sẽ mãi mãi là con dâu của mẫu thân. Con được lắm, con còn dám cãi lại. Xem con bị hưu rồi, còn vanh váo được không? Ta xem ai hưu ai. Bắc Tranh, chàng tỉnh rồi. Yên tâm đi, chút thương tích này không mất mạng nổi. Con trai, con bị thương nặng thế này, sao con lại ra nông nỗi này không ai nói cho ta biết vậy? Có phải tại con đàn bà này không? Ta đã nói rồi, con đàn bà này là sao chổi, không thể giữ lại. Mẫu thân đến đây làm gì? Con trai, con không biết mẹ đã chịu bao nhiêu khổ sở mới gặp được con. Hôm nay Thẩm Vãn Ngâm đã quá đáng với mẹ. Con nhất định phải đòi lại công bằng cho mẹ. Ở dinh thự phó này, mọi chuyện đều do phu nhân con quyết định. Kể cả con về cũng phải nghe lời cô ấy. Con nói vậy là sao? Mẹ là mẹ ruột của con đó. Sao con lại chiều chuộng đứa tàn phế này? Con không biết báo chí đưa tin gì sao? Nó bị người ta làm chuyện đó. Sao con có thể chịu đựng được? Đủ rồi, câm miệng. Các người là cái thá gì mà dám ở đây vanh váo? Ta là chủ nhân dinh thự phó này. Chắc chắn là do con Thẩm Vãn Ngâm kia. Ta không trị được chúng nó thì còn không trị được các người sao? Đồ bẩn thỉu. Ý mẫu thân là gì? Bà mới đến có mấy ngày, muốn ra ngoài phủ đầu cũng không cần gấp gáp vậy đâu. Thẩm Vãn Ngâm, ta đang dạy dỗ hạ nhân, ngươi xen mồm vào làm gì? Ổn cho ngươi là đại tiểu thư Thẩm gia, sao lại mặt dày mày dạn thế này?
mặt dày mày dạn. Ta đường đường là con gái của thủ phủ Giang Thành, lúc ban đầu gả cho Phó Bắc Tranh. Toàn bộ báo chí trong thành viết toàn là chuyện ta Thẩm Vãn Ngâm hạ mình gả cho Phó Bắc Tranh. Còn bà, Phó đại sư chưa bao giờ thừa nhận bà là tiểu thê của ông ấy. Bà không danh không phận, sinh được một đứa con. Rốt cuộc là ai mặt dày mày dạn? Ngươi. Lão phu nhân, có chuyện gì vậy, lão phu nhân? Con trai, con cuối cùng cũng đến rồi. Con xem con lấy được người vợ tốt ghê chưa? Đây là muốn lấy mạng mẹ đây mà. Con đã hỏi bác sĩ rồi, mẹ bị lên cơn đau tim cấp tính. Nếu không muốn tái phát thì cứ an phận một chút. Con không biết đâu, hôm nay Thẩm Vãn Ngâm nói những gì. Cô ta nói cô ta hạ mình gả cho con. Ngay cả mẹ con, cô ta cũng không coi ra gì. Con nói xem, người phụ nữ như vậy còn giữ lại làm gì nữa? Cô ấy nói sai sao? Nếu không có cô ấy, con làm sao có được sự giúp đỡ của Thẩm gia, giúp con giữ vững vị trí thiếu soái? Nếu không có cô ấy, hôm nay mẹ làm sao có cơ hội làm loạn dinh thự phó? Con điên rồi sao con trai? Sao con có thể thừa nhận con dựa vào đàn bà để leo lên chứ? So với những đau khổ và nhục nhã mà mẹ từng gây ra cho con rất may mắn cô ấy khi đó đã chọn con. Cô ấy gả cho con là phúc khí lớn nhất đời này của con. Được lắm, Phó Bắc Tranh, vì một người đàn bà mà ngay cả mẹ cũng không màng tới nữa. Không sống nổi nữa. Ta không sống nổi nữa. Lão gia, mẫu thân của Phó Bắc Tranh nằm viện mấy ngày rồi. Chuyện này dù sao cũng có liên quan đến Tiểu Vãn, là mẫu thân của nó. Ta cũng nên đến thăm bà ấy. Dù sao thì bà ấy vẫn là thân mẫu của Phó Bắc Tranh. Được rồi. Còn tiện nhân Thẩm Vãn Ngâm đó, còn dám tranh với ta? Ta muốn người bỏ thứ này vào thuốc mà Mạnh Mẫn Quân uống mỗi ngày. Đến lúc đó, thời gian lâu dần, dược tính phát huy tác dụng. Mạnh Mẫn Quân nhất định sẽ nghi ngờ. Cho dù bà ta điều tra ra được gì, cũng sẽ chỉ nghi ngờ Thẩm Vãn Ngâm. Đến lúc đó, ta đây không tin mẫu thân của thiếu soái họ Phó bị con dâu đầu độc mất mạng mà vẫn có thể mặc kệ. Ai đó? Đến dinh thự Phó. Vâng, nhanh lên. Người đàn bà đó rốt cuộc là ai? Kế hoạch của cô ta nếu thật sự thành công thì Vãn Ngâm sau này làm sao có thể ở lại dinh thự Phó được nữa? Tôi phải nhanh chóng đi báo cho con bé biết. Nhanh lên một chút, nhanh hơn nữa. Cha, mẹ thế nào rồi? Vẫn đang cấp cứu. Nhất định sẽ không sao đâu. Con ở đây chờ mẹ cùng cha. Trước đây cha không phải nói muốn đi chơi sao? Đợi mẹ khỏe lại, chúng ta cùng nhau đi chơi. Bác sĩ, vợ tôi thế nào rồi? Khi bà ấy được đưa đến bệnh viện, tình trạng đã rất nghiêm trọng. Chúng tôi đã cố gắng hết sức. Lão gia, xin hãy bình tĩnh, rồi sẽ qua thôi. Mọi thứ sẽ ổn thôi. Mẹ. Vãn Ngâm. Mẹ. Phó Bắc Tranh, bọn họ gạt tôi đúng không? Mẹ tôi không thể nào mất được. Tôi cầu xin anh hãy đi tìm bác sĩ khác đến, được không? Tôi cầu xin anh, tôi xin anh, em hãy bình tĩnh lại, rồi sẽ qua thôi. Chỉ cần em bình an vô sự thì nhạc mẫu mới có thể ra đi thanh thản. Tôi không muốn nghe những lời ma quỷ của anh.
Mẹ tôi trước đây vẫn khỏe mạnh. Bà ấy còn nói muốn đến bệnh viện thăm mẹ anh. Tại sao? Tại sao lại như vậy? Tại sao? Vãn Ngâm. Thiếu soái, dựa theo manh mối, người ở ngay bên trong, người của chúng tôi 2 ngày nay vẫn luôn canh giữ ở đây, hoàn toàn không có ai ra ngoài cả. Tranh ca, sao lại là anh? Đau quá. Tranh ca, cầu xin anh tha cho tôi. Tôi hỏi lại lần cuối, có phải cô đã hại Khương Như không? Tôi nhận tội. Tôi nhận hết mọi tội. Xin anh, nể tình 20 mấy năm quen biết, xin hãy tha cho tôi. Nói rõ ràng, rốt cuộc là chuyện gì? Nếu anh đã biết chuyện này là do tôi làm, thì hà cớ gì phải nhiều lời ép hỏi tôi như vậy? Hay là anh căn bản không muốn tin Khương Như là do tôi hại? Láo sự. Nhà họ Thẩm không thù không oán với cô, sao cô có thể làm ra chuyện độc ác như vậy? Đúng vậy, tôi chính là nhắm vào nhà họ Thẩm. Có bản lĩnh thì anh cứ bắt tôi vào tù đi. Nhưng đừng trách tôi không nhắc nhở anh. Bây giờ chính là lúc đối phó với Lưu Lương Dung, thời khắc mấu chốt nhất. Anh nỡ làm gì tôi sao? Cho dù anh phải cho Thẩm Vãn Ngâm một lời giải thích thì đã sao? Dù anh có lấy mạng tôi, Khương Như cũng không thể sống lại. Tranh ca của tôi ơi, anh phải suy nghĩ cho kỹ. Hiện tại đưa tôi trở lại bên cạnh Lưu Lương Dung mới là có lợi nhất cho anh. Như Tống Oanh Oanh đã nói, sự việc đã xảy ra rồi, Khương Như cũng mất rồi, cũng không thể nào cứu vãn được nữa. Bây giờ muốn có được lợi ích lớn nhất, nhất định phải đưa Tống Oanh Oanh trở lại bên cạnh Lưu Lương Dung. Chúng ta đều quen biết đã nhiều năm rồi, tin rằng anh sẽ không vì tình cảm nam nữ mà đánh mất cả danh lợi và địa vị chứ. Cô phải hiểu rõ, bên phía Thẩm Vãn Ngâm không dễ qua mặt đâu. Tranh ca yên tâm, tôi đã tìm được một kẻ thế tội gánh tội thay tôi rồi. Như vậy anh cũng dễ bề giải thích với Thẩm Vãn Ngâm. Vãn Ngâm, sự việc đã qua 2 ngày rồi. Dù em không mang đến sức khỏe của mình, cũng phải nghĩ đến nhạc phụ và Thẩm gia chứ. Giờ nhạc mẫu đã mất rồi, nếu bà ấy thấy bộ dạng em bây giờ thì sẽ nghĩ thế nào? Phó Bắc Tranh, tim tôi đau quá. Tại sao? Cớ gì lại là mẹ tôi? Vãn Ngâm, vẫn còn tôi ở bên cạnh em. Đã 2 ngày rồi. Hung thủ hại mẹ tôi đã tìm được chưa?
hung thủ đã tự thú rồi. Theo lời hắn ta khai, là hôm đó say rượu, phóng nhanh vượt ẩu trên đường, nên mới vô tình. Anh có tin lời hắn ta nói không? Vụ tai nạn xảy ra cách dinh thự phó không xa. Rõ ràng là mẹ tôi đang trên đường đến tìm tôi thì bị hại. Vãn Ngâm, tôi nhất định sẽ điều tra rõ về chuyện này, sẽ cho em một chân tướng. Hóa ra trong mắt anh, sự ra đi của mẹ tôi chỉ là một kết luận qua loa đại khái. Anh không muốn điều tra thì để tôi tự điều tra. Phu nhân sao lại đến đây? Nhà giam là nơi dơ bẩn, vô cùng ô uế. Phu nhân mau về đi. Tôi muốn tự mình thẩm vấn tên tội phạm này. Phu nhân, chuyện này nếu thiếu soái biết được, tôi nói tôi muốn tự mình thẩm vấn hắn. Cút ra ngoài cho tôi. Được. Những gì cần nói tôi đều đã nói rồi. Tối qua tôi có uống rượu, lúc về đã đụng trúng người ta. Muốn làm cái gì tùy cô. Người nói lúc đó người say mềm, thần trí đã không còn tỉnh táo nữa. Nhưng tại sao đến cả chi tiết vụ tai nạn xe lại nhớ rõ ràng đến vậy? Nếu người thật sự có thể lái một chiếc xe tốt như vậy, hẳn phải là kẻ giàu sang, quyền quý mới đúng. Thế nhưng nhìn ngươi xem, đôi tay đầy chai sạn cùng bộ quần áo rách rưới, hẳn là một kẻ làm việc chân tay kiếm sống mà thôi. Đứng ra chịu tội thay người khác không dễ dàng như vậy đâu. Ngươi còn không nói thật, ta chỉ đành cho ngươi nếm mùi đau khổ thôi. Ra tay đi. Dừng tay. Phu nhân họ Phó lạm dụng tư hình, chẳng lẽ không sợ bách tính Giang Thành biết được sao? Ta không quan tâm. Ngươi mà còn không nói, ta sẽ lóc thịt ngươi từng chút một. Dừng tay lại đi. Đưa hắn xuống. Phó Bắc Tranh, hắn thật sự là hung thủ hại mẫu thân ta sao? Nàng cũng đã thẩm vấn rồi, chắc hẳn trong lòng nàng đã có đáp án rồi. Ta hỏi chàng lần nữa, hung thủ có phải hắn không? Phó Bắc Tranh, tại sao huynh lại ngăn cản muội biết được sự thật? Từ chuyện của người đàn bà kia cho đến việc mẫu thân ta mất mạng, rốt cuộc huynh còn bao nhiêu chuyện lừa gạt muội? Quả nhiên là Phó thiếu soái, huynh thật sự nhẫn tâm mà. Thiếu soái, phạm nhân cắn lưỡi tự kết liễu rồi. Thẩm tiên sinh, Thẩm gia gần đây xảy ra chuyện lớn như vậy, cổ phiếu bị ảnh hưởng nặng nề, việc làm ăn cũng chịu tổn thất lớn. Xin hỏi về sau có biện pháp khắc phục nào không? Thẩm tiên sinh, tai nạn này rốt cuộc là ngoài ý muốn hay là do con người gây ra? Biến cố lần này của Thẩm gia đại khái cần bao lâu để khôi phục lại? Trước tiên, cảm ơn mọi người đã đến tham dự buổi họp báo. Tôi tin rằng mọi người đều rất quan tâm đến tình hình hiện tại của Thẩm gia. Hôm nay, tôi cũng muốn nhân cơ hội này tuyên bố một việc. Tuyên bố chuyện gì vậy? Không biết nữa. Mọi người yên lặng một chút. Tai nạn xảy ra ở nhà vài ngày trước, đối với Thẩm mỗ mà nói là một đòn giáng mạnh. Vì vậy, sau khi suy nghĩ kỹ lưỡng, Thẩm mỗ quyết định từ hôm nay trở đi, toàn bộ công việc kinh doanh của Thẩm gia sẽ giao cho con gái tôi, Thẩm Vãn Ngâm, toàn quyền phụ trách. Thẩm tiên sinh, sau khi con gái ông tiếp quản, Thẩm gia sẽ hoạt động theo mô hình như thế nào? Cô ta có làm được không? Con gái ông ấy làm được sao? Lão gia đã phán rồi, đàn bà thì làm được trò trống gì? Được chứ, chắc chắn được. Nhìn cái dáng vẻ của cô ta kia,
Tống Oanh Oanh. The film was translated and narrated by M Media. Sáng nay phu nhân triệu tập họp báo, nói muốn tiếp quản toàn bộ Thẩm gia. Chỉ có người của dinh thự phó là không biết chuyện này. Nàng muốn làm chẳng qua là muốn bảo toàn Thẩm gia. Mấy hôm trước xảy ra chuyện như vậy, Thẩm gia có chút biến động cũng là lẽ thường tình. Về sau nếu mượn việc làm ăn của Thẩm gia, nói không chừng càng có thể giúp ta được một phần nào. Tra được gì chưa, Thẩm tiểu thư? Dựa theo bức ảnh cô cung cấp, 2 ngày nay tôi đã tìm kiếm rất nhiều mối quan hệ, cuối cùng cũng điều tra rõ về người này. Cô ta tên là Tống Oanh Oanh, là người phụ nữ được Lưu Lương Dung đại soái ở Cẩm Châu sủng ái nhất. Hồ sơ. Ngoài ra, tôi còn nghe nói dạo trước cô ta đột nhiên xuất hiện ở Giang Thành, lúc rời đi lại đúng vào mấy ngày sau khi Thẩm phu nhân qua đời. Cầm tiền rồi đi đi, tạm thời đừng quay lại Giang Thành nữa. Tống Oanh Oanh là hung thủ. Chàng nói xem, lúc mẫu thân ra đi, có phải rất không nỡ về ta và cha ta không? Đừng suy nghĩ lung tung. Có một số việc đã điều tra rõ ràng. Nếu cứ nghĩ mãi thì muội chỉ càng thêm đau buồn. Tại sao huynh vẫn không chịu nói thật với ta? Bác Tranh, ta rõ ràng nên hận huynh, nhưng tại sao tim ta lại đau như vậy? Thời cơ cuối cùng đã chín muồi. Chuyến xuất chinh Cẩm Châu thành này có thể là sẽ không thể quay về. Muội phải ở nhà ngoan ngoãn đợi ta. Bất kể lần này thành công hay thất bại, huynh nhất định phải sống sót trở về, nếu không ta sẽ tái giá. Tuyệt đối không đau lòng vì huynh. Tiểu Vãn, từ sau khi dì Như mất, nàng thay đổi quá lớn. Bây giờ lại muốn ta đưa nàng đến cái Cẩm Châu thành đó. Nàng rốt cuộc muốn làm gì? Chính Đình ca, người bây giờ duy nhất ta có thể tin tưởng chỉ có huynh thôi. Có một số chuyện ta tạm thời vẫn chưa thể nói cho huynh biết, nhưng ta bảo đảm với huynh, lần này ta tuyệt đối không làm loạn nữa. Bác Tranh mới vừa rời đi, muội lại muốn đi theo. Cẩm Châu thành sắp sửa chìm trong chiến hỏa. Nếu Bác Tranh, Chính Đình ca, huynh chỉ cần đưa ta đến Cẩm Châu thành là được. Những chuyện khác đừng hỏi nữa. Thiếu soái, không ngờ lần này lại nhanh chóng chiếm được Cẩm Châu thành. Vốn tưởng rằng Lưu Lương Dung còn ngoan cố chống cự, không ngờ vì muốn chạy trốn lại lén lút chuồn mất.
Lần này may nhờ có bản đồ bố phòng Cẩm Châu Thành, chúng ta mới thuận lợi như vậy. Thiếu soái anh minh từ sớm đã cài cắm nội gián bên cạnh Lưu Lương Dung. Tên Lưu Lương Dung này cũng không phải dạng vừa đâu. Hắn nhất định đang chủ tính là ai đã bán đứng hắn. Thiếu soái, người anh sắp xếp để tôi đi đón không có ở căn biệt thự nhỏ. Tôi đã phái người đi dò la, nghe nói tối qua Lưu Lương Dung có đến đó. Lưu Lương Dung, phái người tiếp tục tìm, nhất định phải tìm ra tung tích của hắn. Vâng. Bắc Tranh là do ngươi dẫn tới đúng không? Lưu Lương Dung, đại soái Cẩm Châu, ta đối xử với ngươi tốt như vậy, vậy mà ngươi còn dám phản bội ta. Ngươi đã đến Giang Thành mấy lần, tưởng ta không biết sao? Lưu Lương Dung, huynh làm ta đau. Huynh đang nói gì vậy? Ta cũng không biết. Ai? Người phụ nữ ngồi xe lăn, chẳng lẽ là cô ta? Không thể nào. Sao cô ta lại xuất hiện ở đây? Tại sao ngươi cứu ta? Cứu ngươi? Ta chỉ không muốn con mồi của mình rơi vào tay người khác. Thẩm Vãn Ngâm phải không? Ta cảnh cáo ngươi, ngươi nếu dám động ta một sợi lông tơ, Tranh ca sẽ không tha cho ngươi. Chỉ cần cho ngươi âm thầm biến mất, có ai sẽ biết là ta làm đây? Ngươi hại mẫu thân ta, ta phải cho bà ấy một lời giải thích chứ. Vậy ngươi không tò mò tại sao sau khi ta hại mẫu thân ngươi, Tranh ca vẫn tha cho ta sao? Thật đáng thương thay. Chúng ta đã sớm ước định rồi, đợi ta giúp hắn lấy được Cẩm Châu Thành, hắn liền sẽ cho ta một danh phận. Ta giúp hắn làm nội ứng lâu như vậy, ngươi một người tàn tật sao có thể sánh bằng? Vậy chúng ta thử xem. Đừng tưởng tùy tiện tìm một người là có thể đến gánh tội. Ta nói cho người biết, hôm nay dù là Phó Bắc Tranh đến, mối thù này ta cũng nhất định phải báo. Thẩm Vãn Ngâm, Tranh ca cứu tôi, sao nàng lại ở đây? Vấn đề này không phải nên hỏi chàng sao? Bây giờ ta đã bắt được Tống Oanh Oanh rồi. Thiếu soái không có gì muốn nói với ta sao? Nàng đã biết hết rồi phải không? Ta biết cái gì? Là biết Tống Oanh Oanh hại mẫu thân ta, hay là chàng vì bảo vệ nàng ta cố ý che giấu sự thật? Phó Bắc Tranh, chàng lừa ta lâu như vậy, còn muốn ta nói gì nữa? Tất cả đều là lỗi của ta. Ta biết dù giải thích thế nào cũng không thể bù đắp được. Ta chỉ hy vọng nàng đừng làm thêm những việc khiến bản thân đau khổ nữa. Chàng không có tư cách nói những điều này với ta. Chàng bây giờ đến đây chẳng qua là đến cứu nàng ta. Vậy thì sao? Thiếu soái định làm thế nào? Là đưa nàng ta đi, hay là muốn xử trí ta? Người đàn bà này, cô ta điên rồi. Cô ta muốn lấy mạng tôi. Ngươi đã hứa với ta rồi, đợi ta giúp ngươi lấy được Cẩm Châu Thành. Cầm miệng. Vãn Ngâm, Tống Oanh Oanh từ nhỏ cùng ta lớn lên. Trước đây nàng ta đã giúp ta rất nhiều. Nàng muốn trả thù thế nào cũng được, chỉ cần giữ lại mạng nàng ta, nàng làm gì cũng được. Nếu nàng còn cảm thấy chưa đủ, con dao của nàng bất cứ lúc nào cũng có thể hướng về ta. Chàng nghĩ ta không muốn sao? Tiểu Đào Hồng nói không sai, chàng chính là một kẻ ích kỷ. Vì quyền lực địa vị, chàng cái gì cũng có thể không cần. Chàng rõ ràng biết tất cả đều là do Tống Oanh Oanh làm. Chàng mỗi ngày nhìn ta đau khổ như vậy, nhưng chàng cái gì cũng không nói. Chàng có biết ta hận đến mức nào không? Bây giờ ta chỉ muốn lấy mạng nàng ta. Thúc thúc, Tiểu Vãn, nàng đã về rồi sao? Tiểu Vãn đang ở trong phòng, ngươi đi xem nàng ấy đi. Được.
Tiểu Vãn, muội cuối cùng cũng đã trở về. Mấy ngày nay ta đứng ngồi không yên, muội trở về là tốt rồi. Xin lỗi, lại khiến mọi người lo lắng rồi. Đồ ngốc, The film was nói gì vậy? translated and narrated by M Media. Hiện tại Phó Bắc Tranh đã thu phục Cẩm Châu. Ta cứ tưởng muội đến đó có thể đoàn tụ với huynh ấy, nhưng không ngờ muội ở Cẩm Châu lại nhận được tin tức của huynh ấy và một người phụ nữ khác. Chuyện này hơi phức tạp. Có lẽ Phó Bắc Tranh muốn cưới nàng ta làm thiếp chăng? Thẩm lão gia, Thẩm Bồi Lâm, gần đây liên tiếp xảy ra nhiều chuyện như vậy, khiến Vãn Ngâm chịu uất ức. Hôm nay ta mang nhiều quà đến đây là muốn gặp nàng ấy. Mạnh phu nhân, người cũng đừng nịnh nọt con gái ta. Có chuyện gì cứ nói thẳng ra. Thẩm lão gia, không biết ngài có chú ý tờ báo gần đây không? Trên báo có rất nhiều tin tức đều nói Tiểu Tranh nhà chúng ta và Oanh Oanh sắp có tin vui rồi. Oanh Oanh là do ta nuôi lớn từ nhỏ. Ban đầu ta cũng mong chúng nó đến với nhau, nhưng sau đó nhà họ Thẩm. Hôm nay ta đến là mong ngài nói với Vãn Ngâm, bảo nàng ấy buông tha đi. Chuyện này cứ nói thẳng với ta là được rồi. Vãn Ngâm, mẫu thân, người về nói với Phó Bắc Tranh, hắn muốn làm gì với Tống Oanh Oanh đều không sao cả. Chỉ là ta có một điều kiện. Điều kiện gì cũng được, chỉ cần cho Oanh Oanh bước vào cửa làm thiếp cũng được. Điều đó không quan trọng, chỉ cần Phó Bắc Tranh thích nàng ta, vị trí thiếu soái phu nhân ta đều có thể nhường lại. Đây là con nói đấy nhé, con không được nuốt lời đâu đấy. Phó Bắc Tranh kết hôn với Tống Oanh Oanh. Thiếu soái, chuyện ngài bảo tôi điều tra, tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Báo chí đăng tin ngài sắp cưới Tống tiểu thư, xác định là do Giang Thành gửi đến. Hơn nữa, báo Giang Thành cũng có đăng, nếu không có gì bất ngờ, hẳn là phu nhân sai người làm. Thẩm Vãn Ngâm rốt cuộc muốn làm gì? Cô ta trước tiên vạch trần quan hệ của tôi và Tống Oanh Oanh, sau đó chẳng lẽ muốn phanh phui chuyện Tống Oanh Oanh hại Cương Như? Hơn nữa, tôi còn điều tra được gần đây việc kinh doanh của Thẩm gia đều đang chuyển ra ngoài. Trong tài khoản của phu nhân cũng có thêm vài tài khoản nước ngoài. Về Giang Thành, sao chàng lại đến đây? Nếu ta không đến, còn không biết phu nhân của ta sẽ gây ra bao nhiêu chuyện nữa. Ý chàng là sao? Hình như phu nhân đã lâu không về dinh thự phó rồi. Ta sợ nàng quên mình là vợ của ai. Cha, con không sao. Huynh ấy sẽ không làm gì con đâu. Tiểu Vãn, có chuyện gì từ từ nói. Phó Bắc Tranh, chàng cho người canh giữ dinh thự phó, 3 lớp trong 3 lớp ngoài. Sao? Chàng muốn giống như trước đây, giam cầm ta ở dinh thự phó, cho dù là giam lỏng nàng thì đã sao? Phu nhân không bằng nói cho ta biết mấy cái tài khoản nước ngoài đó là chuyện gì. Sao chàng biết được? Chàng muốn làm gì? Chúng ta là vợ chồng. Vợ muốn cao chạy xa bay sang nước ngoài, chồng lẽ ra nên nghĩ cách giữ nàng lại. Trước đây nàng không phải nói muốn có con sao? Bây giờ ta cho nàng. Chàng buông ta ra. Chàng ức hiếp ta tàn phế, cùng công chàng là thiếu soái, ta muốn hòa ly với chàng, nàng là nữ nhân của ta thì ngoan ngoãn ở bên cạnh ta. Nếu muốn rời đi, trừ phi ta mất mạng.
chân tôi. Tiểu Vãn, làm sao vậy? Trong điện thoại muội gấp gáp như vậy. Huynh lo muội có chuyện nên huynh mới đến đây. Chính Đình ca. Chân tôi. Thật tốt quá. Điều trị bấy lâu nay cuối cùng cũng có hiệu quả rồi. Tuy bây giờ vẫn chưa thể hoàn toàn rời khỏi xe lăn, nhưng tôi đã có thể gắng gượng đứng dậy được rồi. Tiểu Vãn, đừng cử động lung tung. Bây giờ vẫn là thời kỳ hồi phục, muội nghỉ ngơi cho tốt. Chính Đình ca, thật sự nhờ có huynh. Cảm ơn huynh. Đúng rồi, chuyện này vẫn mong huynh tạm thời giữ bí mật giúp ta. Chắc hẳn huynh vừa rồi cũng thấy bên ngoài có bao nhiêu người canh giữ ta. Nếu để Phó Bắc Tranh biết tin này. Chính Đình ca, tôi đã hết hy vọng với hắn rồi. Giúp tôi với. Tôi muốn rời khỏi dinh thự phó. Oanh Oanh ơi, con tới rồi sao? Con làm gì đợi lâu quá. Lại đây ngồi. Lần này tới đây thì đừng đi nữa. Dì sẽ làm chủ cho con, để con và Tiểu Tranh sớm thành thân. Mẹ đang nói cái gì vậy? Nói cái gì sao? Oanh Oanh là con dâu tốt nhất mà ta đã chấm rồi. Oanh Oanh đã cùng con vào sinh ra tử, con không được ức hiếp cô ấy. Hơn nữa, Thẩm Vãn Ngâm của con, cô ta đã đồng ý rồi. Tống tiểu thư yêu thiếu soái như vậy, tôi tất nhiên là đồng ý. Còn phải xem thiếu soái nghĩ thế nào. Thẩm Vãn Ngâm, em có biết mình đang nói gì không? Chuyện như thế này mà có thể tùy tiện nói đùa sao? Theo tôi được biết, anh đã hứa hẹn rất nhiều với Tống tiểu thư này phải không? Ngay cả việc tôi luôn muốn lấy mạng cô ta, anh cũng hết lần này đến lần khác ngăn cản tôi. Nếu hai người đã ân sâu nghĩa nặng như vậy, chỉ bằng cưới cô ta đi. Tranh ca, anh đã hứa với tôi rồi, sẽ không đổi ý chứ? Sở Tấn, có. Nửa tháng sau sẽ diễn ra hôn lễ của tôi và Tống Oanh Oanh ở Giang Thành. Vâng. Như vậy, em hài lòng chưa? Phó Bắc Tranh, anh giả vờ làm ra vẻ thâm tình này cho ai xem đấy? Nếu không biết anh là loại người gì, có lẽ tôi đã thật sự bị anh cảm động. Nửa tháng sau, đây chẳng phải là người phụ nữ mà thiếu soái mang về từ tay Lưu Lương Dung lần trước sao? Thật sự muốn cưới cô ta sao? Đã đính hôn rồi. Kết hôn cũng chỉ là chuyện sớm muộn. Nửa năm trước còn nghe nói thiếu soái và Thẩm tiểu thư tình cảm sâu đậm, sao chớp mắt một cái lại muốn cưới vợ bé rồi? Chuyện này khó nói trước được. Tính khí của Thẩm tiểu thư cả Giang Thành đều biết. Còn nhớ Tiểu Đào Hồng đã mất mạng kia không? Vũng nước đục này sâu lắm đó, chúng ta căn bản không hiểu được đâu. Những lời đàm tiếu này đã lâu như vậy rồi mà vẫn còn tiếp diễn. Ai bảo thiếu soái luôn thu hút sự chú ý như vậy chứ? Xem ra những gì họ nói cũng không sai. Tôi cưới cô ta chỉ là kế sách tạm thời. Vãn Ngâm, giữa chúng ta sẽ không có người khác. Tranh ca, mọi người bên kia đang đợi chúng ta đi mời rượu kìa. Chị ấy sẽ không để tâm đâu. Đi thôi. Không sao đâu. Phó Bắc Tranh, đây là lần cuối cùng tôi nói chuyện với anh. Chẳng mấy chốc tôi sẽ rời khỏi đây, có được tự do thật sự. The film was translated and narrated by M Media.
Thiếu soái, vừa rồi anh em đến báo, phu nhân đã lên xe của một người đàn ông. Khó trách cô ta cứ muốn tôi kết hôn với Tống Oanh Oanh, thì ra là muốn thừa dịp hôm nay phòng thủ lơi lỏng mà trốn đi. Vãn Ngâm, cô gan thật đấy. Mau đuổi theo. Chính Định ca, chuyện này nhờ có anh tôi mới trốn khỏi nhà họ Phó được. Cảm ơn anh. Nếu không, muốn từ chỗ Phó Bắc Tranh thoát ra ngay trước mắt hắn là không thể nào. Tiểu Vãn, sau này cô tính sao? Tôi muốn cùng cha tôi đến một nơi không ai biết chúng tôi, bắt đầu lại. Phải rồi, phía cha tôi đã sắp xếp chưa? Yên tâm đi, tôi đã phái người đi đón bá phụ rồi. Thuyền ở bến tàu cũng đã đợi sẵn rồi. Cô và Phó Bắc Tranh căn bản không phải cùng một loại người. Bây giờ rời khỏi hắn cũng tốt. Hãy sống cuộc sống mà cô muốn đi. Phía trước làm sao vậy? Con đường này trước giờ đâu có kẹt xe. Anh nghe nói chưa? Nhà họ Thẩm xảy ra chuyện rồi, xảy ra hỏa hoạn lớn. Lúc tôi đến, rất nhiều người đang cứu hỏa. Nhà họ Thẩm nào vậy? Giang Thành chúng ta, còn nhà họ Thẩm nào nữa? Dĩ nhiên là nhà của thủ phủ Thẩm Bồi Lâm rồi. Nghe nói là đột nhiên có người xông vào. Vãn Ngâm, bình tĩnh lại, đập phá cướp bóc khắp nhà họ Thẩm. Cả chục người nhà họ Thẩm đều không chạy thoát được. Con rể Thẩm Bồi Lâm chính là Phó Bắc Tranh, Phó thiếu soái, trong thành ai dám trọng vào hắn chứ? Cái này thì không biết được, nhưng mà nhà họ Thẩm bây giờ bị cháy dữ lắm rồi. Cái cảnh lửa cháy ngút trời đó. Tiểu Vãn, cô đừng lo, thật sự quá đáng sợ. Người của tôi đã đến nhà họ Thẩm trước rồi, bây giờ chắc đã đón được bá phụ rồi. Tôi phải đến nhà họ Thẩm. Bác Tài, đi thôi. Tiểu Vãn, cha tôi vẫn còn ở trong đó. Mọi người mau cứu người đi. Cứu người. Lửa lớn thế này thì cứu sao được? Không biết người bên trong rốt cuộc thế nào rồi. Tôi đoán là sắp bị thiêu cháy hết rồi. Cha đừng nằm đây. Cha mau dậy đi. Bác sĩ, Phó Bắc Tranh, tôi cầu xin anh cứu cha tôi với. Tôi cầu xin anh. Tôi sẽ không làm loạn với anh nữa. Tôi sẽ không bỏ trốn nữa. Tôi cầu xin anh. Là tôi sai rồi. Tôi cầu xin anh cứu cha tôi. Tôi cầu xin anh. Vãn Ngâm, nhạc phụ người đã đi rồi. Vãn Ngâm, Tranh ca, đám cháy lớn tối qua ở Thẩm gia, nàng có biết không? Tranh ca, đừng nhắc đến những chuyện không vui này nữa. Chi bằng tối nay chúng ta ăn cơm rồi uống thêm chén nữa. Tống Oanh Oanh, sự kiên nhẫn của ta là có giới hạn. Ta có thể tha thứ cho những việc nàng đã làm trước đây, nhưng nếu nàng ép ta đến đường cùng thì mạng của nàng cũng đừng hòng giữ được. Tranh ca, sao cứ hễ Thẩm gia có chuyện là lại nghi ngờ ta? Trong lòng chàng, ta là kẻ độc ác sao? Phải, ta là kẻ độc ác, nhưng ta đã có được thứ ta muốn rồi. Ta lại đối phó với Thẩm gia thì có ích gì? Người ta bây giờ chỉ muốn ở bên chàng thôi. Tốt nhất là nàng đừng biết gì cả.
Phó Bắc Tranh, Thẩm Vãn Ngâm sắp rời bỏ chàng rồi. Chàng còn banh vực cô ta, banh vực Thẩm gia như vậy. Đám cháy tối qua thật sự đốt quá hả dạ. Người của Thẩm gia, ta sớm muộn gì sẽ lấy mạng từng người một. The film was translated and narrated by M Media. Quản gia, thiếu soái, phu nhân đâu? Phu nhân đi đâu rồi? Phu nhân cùng Úc thiếu gia trở về Thẩm gia rồi. Trở về Thẩm gia sao? Tại sao không ai báo cho ta biết? Là ý của phu nhân. Cô ấy không cho. Chúng tôi nói với ngài, sao còn chưa cho người đến Thẩm gia? Nếu phu nhân có mệnh hệ gì thì các ngươi cũng đừng mong có ngày tốt lành. Vâng. Các ngươi đang làm gì vậy? Có người muốn phóng hỏa. Chân của cô ta chẳng lẽ đã khỏi rồi? Thẩm Vãn Ngâm, cô nửa đêm không ngủ đến chỗ ta phát điên cái gì? Cô muốn tiêu chín ta sao? Tranh ca đã bảo ta dọn khỏi dinh thự phó rồi, cô còn muốn thế nào nữa? Cô đừng tưởng chuyện cô hại cha tôi không biết. Cô hại nhà tôi tan cửa nát nhà. Hôm nay tôi chỉ muốn cô nhớ đời thôi. Ban đầu nếu không có Phó Bắc Tranh thì cái mạng hèn mọn của cô đã sớm không còn. Tôi không biết cô đang nói gì cả. Cha cô mất mạng thì có liên quan gì đến tôi? Cô bị điên rồi sao? Cô tưởng tôi không tìm được chứng cứ sao? Tống Oanh Oanh, hôm nay tôi sẽ cùng cô tính sổ. Cô muốn làm gì? Tôi nói cho cô biết, tôi là vị hôn thê của Phó Bắc Tranh đấy. Nếu cô lấy mạng tôi, Tranh ca sẽ không tha cho cô đâu. Hôm nay tôi sẽ bắt cô đền mạng. Em đã quậy đủ chưa? Về nhà với tôi. Tranh ca, chàng phải làm chủ cho thiếp. Người đàn bà này, cô ta điên rồi, cô ta muốn lấy mạng tôi. Anh biết mà, tôi vô tội. Cầm miệng. Thẩm Vãn Ngâm, Phó Bắc Tranh, tôi sẽ không bị anh lừa gạt nữa. Đồ đồng lõa. Nếu không phải tại anh, cha mẹ tôi căn bản sẽ không mất mạng. Tôi thật sự rất hận. Tại sao tôi lại gặp phải anh chứ? Tôi đã nói rồi, chuyện của nhạc phụ tôi sẽ cho em một lời giải thích. Anh coi tôi là kẻ ngốc sao? Dỗ dành tôi vài câu là tôi sẽ ngoan ngoãn để anh dắt mũi sao? Phó Bắc Tranh, Giang Thành, có ai dám đối đầu với anh chứ? Đã bao lâu rồi mà anh vẫn chưa tìm được bất kỳ chứng cứ nào? Điều này có thể sao? Anh chỉ là một kẻ ích kỷ thôi. Tống Oanh Oanh có ích với anh. Cô ta làm gì anh cũng bao che cho cô ta. Giờ đây Thẩm gia suy tàn, tất cả đều là do anh gây ra. Em bình tĩnh lại. Vãn Ngâm, cho tôi thêm chút thời gian. Đủ rồi. Tôi không còn gì nữa. Tôi chẳng còn gì cả. Phó Bắc Tranh, nếu anh còn ép tôi, dù tan xương nát thịt, tôi cũng sẽ khiến anh sống không yên thân. Đừng chạm vào tôi. Hôm nay tôi cho anh bước vào cửa Thẩm gia là có vài chuyện muốn nói với anh. Chúng ta nói chuyện bao giờ lại khách sáo thế này? Thiếu soái, ngài nói xem. Thôi, hôm nay tôi chỉ muốn hỏi rõ ngài một chuyện. Thi hài của cha tôi đến nay vẫn chưa được an táng.
Xin hỏi thiếu soái phó, khi nào thì mới cho cha tôi được yên nghỉ? Chuyện của nhạc phụ, em hãy cho tôi thêm chút thời gian. Bây giờ hung thủ vẫn chưa bị bắt, vội vàng công bố nhạc phụ mất mạng, nhất định sẽ khiến kẻ dụng tâm làm lớn chuyện. Vì để bảo toàn đại cục, tin tức này phải muộn vài ngày. Mong em có thể thông cảm sự khó xử của tôi. Tôi nhất định sẽ cho em và Thẩm gia một sự bồi thường. Bồi thường? Sự bồi thường của anh có thể khiến cha mẹ tôi sống lại sao? Cha tôi cả đời trong sạch, ông ấy vô cớ bị người ta hại không nói, sau khi mất tại sao ngay cả tin tức cũng không thể công bố? Nghe đây, tôi không quan tâm anh là thật lòng lo cho dân chúng hay chỉ vì danh lợi địa vị. Thẩm gia không có bất kỳ nghĩa vụ nào phối hợp anh làm việc. Vãn Ngâm, chúng ta đã không còn cần thiết phải nói chuyện nữa. Thiếu soái xin mời về. Ra đây, phải làm sáng tỏ việc Thẩm lão mất mạng. Đúng vậy, phó thiếu soái, anh ra đây nói rõ cho mọi người rốt cuộc là chuyện gì. Đúng vậy, Thẩm lão gia còn là nhạc phụ của anh nữa, anh vẫn luôn giấu giếm Thẩm lão mất mạng, rốt cuộc là đang bao che cho ai vậy? Ra đây, mau ra đây, nhanh lên ra đây. Thiếu soái, báo chí hôm nay đều đăng rồi, tin tức Thẩm lão mất mạng là hoàn toàn không giấu được nữa. Bây giờ cả Giang Thành đều đồn ầm ĩ cả lên về hung thủ hôm đó. Rất nhiều người cũng đang bàn tán. Gốc rễ của Thẩm gia rất sâu, thậm chí còn có người dân tự phát tổ chức hoạt động diễu hành. Muốn một sự thật, mới chỉ một đêm, Thẩm Vãn Ngâm đã làm chuyện này, náo loạn cả Giang Thành, ai ai cũng biết. Bây giờ những người gây rối bên ngoài chắc chắn cũng là do em ấy làm. Thiếu soái, vậy chúng ta nên ứng phó thế nào? Nếu đã như vậy, anh hãy công bố ra ngoài tin tức tôi đã bắt được hung thủ. 3 ngày sau, tôi sẽ trước mặt dân chúng Giang Thành đích thân thẩm vấn. Đến lúc đó nhất định phải mời Thẩm Vãn Ngâm đích thân tham gia. Vâng. Đại tiểu thư Thẩm gia này từ khi nào đi lại được vậy? Những người này hại Thẩm lão gia, cô ta chẳng phải muốn lấy mạng bọn họ sao? Nghĩ đến thiếu soái phu nhân cũng thật đáng thương, đột nhiên thành không cha không mẹ. Thiếu soái còn ở bên ngoài, có người đàn bà khác cũng không biết tiếp theo cô ta sẽ làm gì. Nhìn dáng vẻ của cô ta hình như có chút hung dữ. Nói nhảm, Thẩm lão gia đều bị những người này hại rồi. Thiếu soái hôm nay có việc gấp phải xử lý, không thể đến được. Nhưng mà ngài ấy bảo thuộc hạ chuẩn bị những thứ này, nói là phu nhân có thể tùy ý xử lý những hung thủ này. Thiếu soái đã nói, 2 người này là hung thủ sát hại Thẩm lão gia. Phu nhân không cần phải lo lắng gì cả. Cho dù bọn chúng từng người mất mạng, cũng là cái kết mà chúng đáng phải nhận. Hắn ta muốn ta trước mặt bá tánh Giang Thành dung hình với nghi phạm sao? Phó Bắc Tranh thật đúng là chu đáo với ta. Những kẻ gây rối ở Thẩm gia hôm đó chính là bọn ta. Hôm nay Phó Bắc Tranh cũng không đến. Một cô nương nhỏ như ngươi có thể làm gì được bọn ta? Đúng vậy, chúng ta bất quá chỉ là ở Thẩm gia phóng hỏa một chút, cướp chút tiền, sao mà đến mức xử tử bọn ta chứ? Ta nói cho cùng, hắn Thẩm Bồi Lâm cũng là xui xẻo. Ai bảo hắn cứ xông vào lửa làm gì? Các ngươi tưởng rằng trước mặt bao nhiêu người này ta không dám động thủ sao? Loại người như các ngươi phải đền bao nhiêu cái mạng trong lòng các ngươi rõ ràng nhất. Lũ cặn bã như các ngươi còn chưa đáng để ta tự mình ra tay. Ta sẽ cho người đưa các ngươi vào ngục, để các ngươi nếm thử cả đời cầu sống không được, cầu mất mạng cũng không xong. Chư vị, hôm nay ta đến đây còn có một việc khác muốn tuyên bố. Ta gả cho Phó Bắc Tranh 4 năm, chịu đủ mọi uất ức và sỉ nhục. Nay ta đã lẻ loi một mình, chẳng còn gì phải sợ nữa. Hôm nay trước mặt chư vị, ta chính thức xin Phó Bắc Tranh hòa ly.
Muốn hòa ly, đây là chuyện gì? Chuyện gì vậy? Phải đó. Thẩm Vãn Ngâm, muốn rời khỏi ta sao? Mơ tưởng hão huyền. Không ngờ chúng ta lại gặp nhau theo cách này. Căn nhà này quả thật không tồi, nhưng so với dinh thự phó vẫn kém hơn một chút. Tôi tin cô hôm nay đến đây không chỉ để nói với tôi chuyện này thôi đúng không? Tôi chỉ thấy không đáng cho cô. Tống Oanh Oanh, cô là đại công thần, giúp Phó Bắc Tranh chiếm được Cẩm Châu Thành. Theo chàng về Giang Thành cũng là vì tình yêu. Thế mà chàng lại giam cầm cô ở nơi này, còn muốn giam cầm cô cả đời. Cô cam tâm sao? Tranh ca đã hứa với tôi, dù chàng ấy không thể cưới tôi làm vợ, cũng sẽ giữ tôi bên cạnh cả đời. Thẩm Vãn Ngâm, dù bây giờ tôi không bằng cô, nhưng rồi sẽ có một ngày tôi sẽ thay thế cô, sẽ khiến cô từng chút một biến mất khỏi trái tim Tranh ca. Cô cười cái gì? Đem lòng đặt hết lên người đàn ông, hiến mạng vì tình yêu, vì chuyện của Phó Bắc Tranh. Tôi cũng từng làm vậy, nhưng giờ tôi đã tỉnh ngộ. Còn cô vẫn còn mê muội. Tống Oanh Oanh, nhìn bộ dạng của cô đi, thật ngu xuẩn. Thẩm Vãn Ngâm, cô muốn làm gì? Cô đừng quên, ta là người đã lấy mạng cha mẹ cô. Không phải cô vừa gặp ta đã muốn lấy mạng ta sao? Sao? Giờ cô lại giả vờ tốt bụng đến khuyên ta. Cô nói đúng. Ta luôn muốn lấy mạng cô. Nhưng trước đó, ta còn có việc quan trọng hơn phải làm. Ta muốn rời khỏi Giang Thành. Ta suy đi nghĩ lại, chỉ có cô mới giúp được ta. Sau khi ta rời đi, bên cạnh Phó Bắc Tranh sẽ chỉ còn mình cô. Mỗi người chúng ta đều đạt được điều mình muốn. Tống Oanh Oanh, điều kiện này thế nào? Ngươi định nhìn ta đến khi nào nữa? Làm sao? Chẳng lẽ ta là quái vật sao? Nàng thật sự đã trở lại rồi sao? Tất cả những điều này thật không chân thực. Chỉ cần ngươi dùng Thẩm gia và Ốc gia để uy hiếp ta, thì ta chẳng còn cách nào khác. Chứ đừng nói đến việc ly hôn. Chúng ta đã làm ầm ĩ quá lâu rồi. Bây giờ ta đã nghĩ thông rồi. Nếu không có cách nào chia tay, vậy ta đành phải thử chấp nhận chàng lại từ đầu. Nàng nghĩ thông được là tốt rồi. Bất kể vì lý do gì, chỉ cần nàng quay về, chúng ta sau này sẽ sống tốt. Chỉ là, sao vậy? Bây giờ bên ngoài đều nghĩ chúng ta cãi nhau rồi. Hơn nữa, trước đây chàng cũng đã đính hôn với Tống Oanh Oanh. Có khi bây giờ có rất nhiều người đang xem trò cười Thẩm tiểu thư chủ động cầu hòa đấy. Việc này có gì khó. 3 ngày nữa sẽ tổ chức buổi dạ tiệc từ thiện thường niên. Đến lúc đó nàng xuất hiện với tư cách chính thất, những người đó cũng không dám tùy tiện bình luận về nàng. 3 ngày sau, rượu này ngon đấy. Nào,
Các ngươi xem, có phải nàng ta không? Đây là đại phu nhân của phó thiếu soái. Thẩm phu nhân, dạo này thế nào? Trước đây có người nói với tôi, Thẩm đại tiểu thư chính là vì chuyện của Tống Oanh Oanh mà tranh giành tình cảm, nhất định là luyến tiếc rời xa phó thiếu soái. Lúc đó tôi còn không tin. Thẩm Vãn Ngâm nói cho cùng vẫn là một nữ nhân, sau khi lấy chồng thì phải xoay quanh phó thiếu soái. Nói đúng lắm. Mấy hôm trước, không ít nhân vật nổi tiếng Giang Thành vì Thẩm đại tiểu thư mà lên tiếng về chuyện ly hôn. Bây giờ cô ta và phó thiếu soái đã làm lành, đây chẳng phải là vả mặt những người đó sao? Làm ầm ĩ như vậy làm gì chứ? Thiếu soái, người của Úc gia đã được đưa lên thuyền rồi. Còn ngươi thật lòng muốn rời xa Tranh ca sao? Vừa rồi ta thấy hai người tình trạng ý thiếp, ân ái lắm mà. Phó Bắc Tranh đa nghi, không diễn tròn vai thì làm sao hắn có thể lơ là cảnh giác được? Dạ tiệc từ thiện quy mô lớn như vậy, ai mà để ý? Có một chiếc thuyền rời bến trước, đợi đến khi phát hiện ra thì đã không đuổi kịp rồi. Ngươi yên tâm, chỉ cần xác nhận người của Úc gia rời đi an toàn, ta tự khắc sẽ tìm cách biến mất. Tranh ca, chàng nhận được bức điện tín đó, cuối cùng cũng chịu đến thăm ta rồi sao? Nàng đã dọn đến biệt thự của ta, bên ngoài cũng đã biết tin tức chúng ta đính hôn, chẳng lẽ vẫn chưa đủ sao? Rốt cuộc nàng muốn thế nào? Ngươi còn nói nữa, từ sau tiệc đính hôn của chúng ta, ngươi chẳng đến thăm ta lấy một lần. Người ngoài biết chuyện, nói ta là nhị phu nhân của ngươi, kẻ không biết lại tưởng ta là tình nhân bí mật của ngươi đấy. Những ngày tháng đồn đại thế này, ta chịu đựng không nổi nữa rồi. Tống Oanh Oanh, sở dĩ ta hứa với Thẩm Vãn Ngâm việc cưới ngươi chỉ là kế tạm thời thôi. Nếu không phải nàng ta giận ta. Oanh Oanh, đợi thời gian trôi qua, mọi người sẽ quên màn kịch này thôi. Còn ngươi, nhất định sẽ tìm được người tốt thôi. Ta không nghe. Phó Bắc Tranh, ngươi tưởng Thẩm Vãn Ngâm thật lòng yêu ngươi sao? Tất cả đều là nàng ta diễn trò thôi. Chỉ có ta, chỉ có Tống Oanh Oanh ta mới thật lòng yêu ngươi. Tại sao ngươi lại không nhìn ra được chứ? Đừng mà, Tranh ca, ta cầu xin huynh đừng đi. Ít nhất bây giờ đừng đi, ta van ngươi. Thiếu soái, không xong rồi, phu nhân bỏ trốn rồi. Không, Tranh ca. Người của dinh thự phó đều ăn không ngồi rồi sao? Một nữ nhân cũng không canh chừng được. Phu nhân biến mất sau khi ngài đến chỗ Tống tiểu thư. Thuộc hạ nghi ngờ Thẩm Vãn Ngâm giỏi lắm, cư nhiên lại câu kết với Tống Oanh Oanh lừa ta. Tất cả những gì Tống Oanh Oanh làm hôm nay đều là để câu giờ cho nàng ta. Lái nhanh lên, nhất định phải đến bến tàu trước khi tàu chạy. Thẩm Vãn Ngâm, Vãn Ngâm.
Nàng muốn đi đâu? Buông ta ra, ta sẽ không về với ngươi đâu, đừng hồ đồ nữa. Về nhà với ta không còn nhà nữa rồi. Phó Bắc Tranh, ngươi tưởng giữ ta lại dinh thự phó là ta sẽ vui sao? Ngươi có biết những ngày này ta sống như thế nào không? Trong lòng ngươi chỉ có bản thân ngươi thôi. Ngươi chỉ cần hiểu ta một chút thôi, thì ngươi sẽ biết ta không một khắc nào không hận ngươi. Hóa ra nàng vẫn luôn lừa dối ta. Phó Bắc Tranh, ta cầu xin ngươi hãy thả ta đi. Thả ta đi. Phu nhân tôi rốt cuộc làm sao vậy? Tại sao vẫn chưa tỉnh lại? Thiếu soái, ngài đừng lo lắng. Phu nhân chỉ là do thân thể hư nhược nên mới vậy. Nếu cứ tiếp tục thế này, đứa bé trong bụng e là không giữ được. Ngươi nói gì cơ? Đứa bé nào? Thiếu soái, ngài không biết sao? Phu nhân đã mang thai hơn 2 tháng rồi. Mang thai 2 tháng rồi sao? Ta sắp được làm cha rồi sao? Đứa bé nào? Thẩm Vãn Ngâm, nàng tỉnh rồi. Nàng và con không sao, thật tốt quá. Ngươi đang nói gì vậy? Đại phu khám nói nàng đã có thai 2 tháng rồi. Đứa nhỏ này nhất định là biết ba mẹ cãi nhau nên mới đến thế gian này để hóa giải mâu thuẫn của chúng ta. Chúng ta có một gia đình trọn vẹn rồi. Cái gì mà Tống Oanh Oanh, Mạnh Mẫn Quân đều sẽ không đến quấy rầy chúng ta nữa. Tất cả những kẻ nàng ghét ta đều sẽ cho biến mất hết. Chẳng lẽ đứa nhỏ này lại chọn lúc này để đến bên ta? Thật sự là ý trời sao? Tranh ca, ta đã làm sai điều gì khiến huynh giận đến vậy? Chuyện ngươi và Thẩm Vãn Ngâm cấu kết rời khỏi Giang Thành, ngươi tưởng ta không biết sao? Không phải đâu, Tranh ca, tất cả đều là hiểu lầm. Là Thẩm Vãn Ngâm, tất cả đều là chủ ý của cô ta. Cô ta uy hiếp tôi, nếu tôi không giúp cô ta sẽ lấy mạng tôi. Cô ta tâm ngoan thủ lạt như vậy. Đến lúc này rồi, ngươi còn hãm hại nàng ấy. Ngươi có biết ngươi suýt nữa hại nàng ấy và đứa con trong bụng nàng ấy không? Đồ đàn bà độc ác. Con sao? Tại sao ngươi lại cho cô ta một đứa con? Vị trí thiếu soái phu nhân, một gia đình mỹ mãn, đó đều là những gì huynh đã hứa với tôi. Tại sao huynh lại đối xử với tôi như vậy? Thiếu soái phu nhân, ngươi có điểm nào mà hơn được Thẩm Vãn Ngâm? Ta vì huynh mà bán thân cho Lưu Lương Dung, chẳng lẽ còn không bằng cô ta? Ta vì huynh mà ăn cắp tình báo, dám làm hán gian trong mắt người đời, làm chó săn, còn không bằng cô ta sao? Ta ở Giang Thành sống lài lắt, sống khép nép, chẳng lẽ không bằng cô ta? Tình yêu của ta dành cho huynh chẳng lẽ còn không bằng Thẩm Vãn Ngâm sao? Đủ rồi. Những lời này ta nghe đến chai cả tai rồi. Vô cùng ngu xuẩn. Phó Bắc Tranh, ngươi vong ân bội nghĩa. Ta Tống Oanh Oanh hối hận vì đã bán mạng cho ngươi. Ta muốn tìm người lật tẩy ngươi. Ta muốn cả thế gian này đều biết ngươi Phó Bắc Tranh là loại người gì. Ngươi buông ta ra, các ngươi buông ta ra. Buông, Tống tiểu thư đã điên rồi. Cứ để cô ta ở đây mãi mãi đi. Đưa đi. Phó Bắc Tranh, ngươi vong ân bội nghĩa, ngươi sẽ không được mất tử tế. Lại đây.
Ăn quýt đi. Huynh có phải phái người giam Tống Oanh Oanh lại không? Việc quan trọng nhất của muội bây giờ là an tâm dưỡng bệnh. Muội không cần biết những chuyện lộn xộn đó. Phó Bắc Tranh, huynh bây giờ thật đáng sợ. Chẳng lẽ ta khiến Tống Oanh Oanh biến mất trước mặt muội là sai sao? Cô ta đã làm nhiều chuyện sai trái như vậy, đã sớm nên bị trừng phạt rồi. Nàng cứ luôn nói muốn lấy mạng cô ta, về sau ta sẽ không ngăn cản nàng làm bất cứ chuyện gì nữa. Phó Bắc Tranh, ta không muốn báo thù nữa. Hiện tại ta không chỉ sống vì bản thân mình nữa, nhưng ta thật sự rất mệt mỏi. Nếu chẳng thật sự vì ta và hài tử, thì hãy để chúng ta rời đi. Sự việc đến nước này, ta cũng không muốn ép buộc nàng làm bất cứ điều gì, nhưng duy chỉ việc này, ta tuyệt đối không đồng ý. Ta mỗi khi nhìn thấy chàng là lại nhớ đến thảm cảnh của Thẩm gia. Chẳng lẽ ngươi muốn nhìn thấy ta và hài tử mất trước mặt chàng sao? Nàng biết ta không thể buông bỏ nàng, nhưng ta nguyện ý cùng nàng 3 điều quy ước. Trước khi nàng sinh hạ hài tử, ta sẽ đưa nàng rời khỏi Giang Thành, an yên mà dưỡng thai. Nàng làm bất cứ chuyện gì, ta đều không ngăn cản. Nhưng vì sự an toàn của nàng, ta sẽ phái người bảo vệ nàng. Nói cách khác, nàng có bằng lòng dùng tự do cả đời của mình để thoát khỏi sự khống chế của ta không? Đây là điều ta có thể làm, là nhượng bộ lớn nhất rồi. Ta bằng lòng vị trí thiếu soái phu nhân mãi mãi dành cho nàng. 4 năm sau, dừng xe. Sao vậy tiểu muội muội? Lạc đường sao? Sợi dây chuyền này là của... Ba ơi, còn có con nữa. Chúng ta về nhà.